Chồng đã cũ sao nỗi đau vẫn còn mới. Sau ly hôn, trong khi chồng cũ nhanh chóng lấy người khác làm vợ, nhiều người phụ nữ lại chọn ở vậy nuôi con với trái tim nhiều khi sắc sơ. Sau ly hôn là một vùng thời tiết xấu. Trong chương trình Bạn được quyền hạnh phúc trên VTV2 của tôi dẫn, một phụ nữ đã đến với câu chuyện muốn chồng nuôi cả 4 đứa con. Hai vợ chồng đã ly dị được 2 năm, tòa phán quyết người chồng nuôi đứa con lớn, người vợ nuôi 3 đứa con nhỏ. Lý do mà cô ấy muốn chồng nuôi tất cả 4 đứa con không phải vì cô ấy không có khả năng nuôi, mà là cô ấy hận người chồng đã lấy vợ mới ngay sau đó. Trong suốt cuộc trò chuyện, cô ấy chỉ nói về việc anh ta làm đám cưới mà không báo với các con. Trường hợp của phụ nữ này không phải là cá biệt. Nhiều phụ nữ sau ly hôn thực sự tự biến mình thành vùng thời tiết xấu. Họ khép chặt trái tim lại với tuyên ngôn vì con. Họ từ chối hạnh phúc lần nữa vì không còn tin vào hạnh phúc. Họ nói những lời tiêu bạc về việc phụ nữ độc lập không cần đàn ông. Họ muốn dành toàn bộ thời gian của mình cho con. Tôi đã gặp những phụ nữ như vậy. Mỗi khi họ nói về con đều bằng đôi mắt ẩn ẩn nước. Thương con bao nhiêu, họ lại hận chồng cũ bấy nhiêu. Dù đã ly dị, dù đã chẳng còn sống với nhau nữa. Tôi hiểu chứ, vết thương của ly dị là một vết thương rất khó lành. Đặc biệt là với những người phụ nữ từng kỳ vọng xiết bao về hôn nhân, nhưng rồi đánh cùng một cái, hôn nhân đổ vỡ. Nhiều phụ nữ trắng tay sau ly hôn về cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng, phải tự trèo chống gia đình. Trắng tay cả lòng tin, trắng tay cả những ước mơ, kỳ vọng. Họ phải nai lưng ra kiếm tiền nuôi con trong khi số tiền cấp dưỡng của chồng cũ, theo phán quyết của tòa chỉ là 5 triệu đồng, chẳng bó bèn trong việc nuôi dạy một đứa trẻ. Đã thế khi chồng cũ có vợ mới, nhiều người còn cắt luôn khoản cấp dưỡng. Chồng cũ có vợ mới sẽ có thêm con mới. Nhiều người chẳng còn mặn mà với con chung với người vợ cũ nếu vợ cũ lần nào cũng gầm gừ. Hãy là gia đình của con. Càng thương phụ nữ sau ly hôn bao nhiêu, tôi càng giận họ bấy nhiêu. Thương họ vất vả nuôi con mà từ chối hạnh phúc riêng của mình. Nhưng giận họ vì họ bắt con phải gánh cùng họ nỗi hận chồng, hận cha của đứa trẻ. Tôi có một người bạn đã ly hôn được 17 năm. Đó là một phụ nữ xinh xắn, giỏi giang. Hồi còn đi học, năm học nào cô ấy cũng là lớp trưởng. Lấy chồng xong, sinh con và ly dị sau 4 năm chung sống, cô ấy thành một con người khác. Nỗi hận chồng cũ đã biến cô ấy thành một người mẹ cay nghiệt mỗi khi nói về cha của con mình. Cô ấy biến con gái mình thành một cô bé hận cha đến tận xương tủy như mẹ. Mỗi khi nói về cha, cô bé đều gay gắt. Cô bé hận cả đàn ông vì thấy ai cũng giống như cha mình. Năm nay 20 tuổi, cô bé chỉ chơi với con gái mà ghét bỏ con trai. Cô bé tuyên bố không lấy chồng để chăm sóc mẹ. Càng thương mẹ bao nhiêu, cô bé càng căm hận bố mình bấy nhiêu. Tôi hỏi người bạn của mình, tại sao cậu vẫn hận chồng cũ đến thế? Đã 17 năm rồi mà. Cô bảo, bởi cậu là đàn ông nên cậu đâu hiểu lòng phụ nữ tụi mình. Cậu là đàn ông nên cậu bênh đàn ông các cậu. Đến nước này thì tôi cũng bó tay. Chúng ta đã thoát ra khỏi cuộc hôn nhân đau khổ rồi, lẽ ra chúng ta phải được hạnh phúc chứ. Tại sao chúng ta cứ ôm giữ khư nỗi bất hạnh ấy không buông? Tại sao chúng ta không bước sang trang mới, chương mới của cuộc đời mà vẫn kéo dài những khổ đau, thù hận như thế? Sao không trở thành gia đình với con đi? Một gia đình mới tinh, dù là gia đình khuyết. Đừng để chồng cũ làm cũ nát cuộc đời bạn nữa, được không? Một gia đình mới tinh, dù có thể bạn còn rất nhiều khó khăn về tài chính, nhất là nếu chồng cũ không cấp dưỡng cho con. Nhưng đừng để khó khăn về tài chính khiến bạn nghèo nát. Tôi biết nhiều người mẹ thân mình còn lo chưa xong mà vẫn đòi nuôi con chỉ vì mình là mẹ. Nhưng khi mình đã quyết vậy thì mình càng phải có kế hoạch cụ thể thay vì ôm con cùng khổ. Đó là một thử thách, khó khăn nhưng nếu bạn yêu con đủ, bạn sẽ vượt qua nó. Để con có mẹ thay vì con đã vắng sự chăm sóc của người cha, lại chẳng thấy mặt mẹ nữa. Một gia đình mới tinh với người mẹ mới tinh chứ không phải trong bộ dạng của một người vợ cũ, nước mắt vòng quanh hôm nào. Chúng ta đã xong chương hôn nhân ấy rồi mà, nhớ không? Hãy để người chồng cũ kia thành người cũ đi. Anh ta, nếu con là một người cha tử tế, sẽ tự biết cách làm sao để con yêu kính anh ta. Nếu anh ta bỏ mặc con với cuộc hôn nhân cũ thì anh ta cũng chẳng xứng làm cha của con bạn nữa. Hãy để con bạn quyết định, đừng can thiệp vào. Còn bạn quyết định việc đó, không phải là bạn. Ly hôn không phải lý do bạn thôi hạnh phúc. Tôi vẫn nghĩ rằng mỗi chúng ta đều là một hạnh phúc. Ngày bé, chúng ta là hạnh phúc của cha mẹ mình. Lấy chồng, ta là hạnh phúc của chồng. Có con, ta cũng thành hạnh phúc của con. Và ly hôn đi chăng nữa ta vẫn hạnh phúc. Là ta bước ra khỏi cuộc hôn nhân ấy cùng hạnh phúc nguyên vẹn của mình, không rách rời, không chắp vá. Hôn nhân đổ vỡ không phải là lý do khiến bạn thôi hạnh phúc. Muốn hạnh phúc, phải tin rằng mình xứng đáng được hạnh phúc. Không ai có thể tước đoạt quyền được hạnh phúc của bạn. Chỉ khi bạn từ bỏ quyền được hạnh phúc đó, là khi bạn cho phép người khác quyết định quyền được hạnh phúc của bạn, cho phép người chồng cũ làm đau bạn, ngay cả khi anh ta đã không còn sống chung với bạn nữa, ngay cả khi anh ta đang hạnh phúc với người phụ nữ khác rồi. Bạn là một hạnh phúc với con mình. Người mẹ hạnh phúc sẽ khiến con cái hạnh phúc, nhớ không? Và kể cả nếu bạn không tìm kiếm hạnh phúc mới cho mình nữa thì bạn vẫn phải giữ được hạnh phúc trong bạn. Đừng khoác lên đôi vai nhỏ xíu của con rằng mẹ ở vậy để nuôi con, mẹ từ bỏ hạnh phúc của đời mẹ vì con. Bạn làm vậy sẽ đau con bạn lắm, bởi chúng sẽ nghĩ rằng vì chúng mà bạn mắc kẹt mãi. Khác nào những người mẹ đã không ly hôn vì con.
Tôi vẫn nghĩ rằng bạn là một hạnh phúc như thế. Cho dẫu cuộc đời này đã làm thương tổn bạn đến đâu, đã vùi dập bạn thế nào, đã khiến bạn đau thương xiết bao, thì điều đó không thay đổi được hạnh phúc trong bạn. Bạn vẫn cứ là một hạnh phúc cho bất cứ ai gặp bạn, trò chuyện với bạn. Họ sẽ được hạnh phúc khi bạn lan tỏa cho họ, truyền cảm hứng tích cực cho họ.